bên gái ai nấy cũng cười tươi. Ngày xuân qua lá về màu tươi, quốc sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui nha. Mừng tân hôn chúng du rề mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên mà trầu cao. Nên mối duyên mà trồng cao. Ôi vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái có kém gì đâu nè. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xinh đầy trong mướt ngay trời mây. Bà ai đang nói về thầy Tam, tôi tính nó năm nay tôi cưới luôn cho thằng sao à. Anh tính cho rồi tôi với anh là mừng xui nha. Thiệt tình xui cũng đang nói với bà xuân, dẫu với trẻ xuân lửa là vừa đôi. Ngày nắng xuân hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng má vui quá xá là vui. Vui quá. Vui quá vui. Bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân qua lá tươi màu tươi, quốc sắc huy hoàng tô tắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúng du rề mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên mà trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể xuân lửa là vừa đôi. Qua đôi hai họ mà chúc mừng chọn đôi vợ chồng nên mối duyên mà trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kiếm gì đâu nè. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xinh đầy cho ngước ngay trời mây. Bà hãy đang nói với thầy Tăng, tôi tính năm nay tôi cứ luôn ở thằng sao. Anh tính trò rồi là tôi với anh là phần xui nha. Bà này thiệt ông tình xui cũng đang nói với bà xui, dẫu với rề xuân lửa là vườn đôi. Ngày nay xuân hợp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Vui quá xá, vui quá mời. Rất là nghệ thôi. Đấy, đúng rồi. Đó là nó đọc.
hai nhà. Hôm nay cũng được ngày lành tốt tốt để rước dâu chim họ để rước dâu ra hai chúng tôi khi mà hai nhà vừa được đi quan khách được ăn quả để được trà cái gọi là mấy chúng tôi kinh kính tẩm. Vui khi đang nhìn mưa tươi xanh vườn dưa,
con cháu được được thì cũng đã cần thì ông nội mình lại bằng lại đến đây dụ tung lũ để mình báo lấy được 100 năm giờ hạnh phúc quan hậm lại đây rồi. Bà ông ngoại không có gì không có về xua cho cháu mua dầu mua ở sức. Cảm ơn ông ngoại. Ngoại đứng vô chụp hình ông ngoại. Ngoại đứng vô chụp hình với lại không vô chụp hình đâu. Thôi nói chuyện đúng rồi. Ép anh không? Dạ không ngoại. Nửa ô điều ly trái thủ xuống xuôi ao mương trong xoay quanh giữa tre cô thắm còn mãi mê thương sao thương mấy nhịp cầu tre ô cô vẫn có ao bà ba đem vải the ô cô vẫn bước quay mềm đi trên bờ đê về quê hương nôn nao thăm sớm lạn du nương ô cô vẫn thích áo dài tung bay chiều hương ô cô vẫn chiếc non bài thơ nhìn dễ thương cô nói là bà gì không như ai kia đang mộng mơ cô báo rằng ca ly đâu như ai thức lạ vẫn thơ gì với ân tình sao mau đổi thay vần thơ gì với nghĩa tình không hơn đồng đô cô thắm về quê xưa cô vui khi đang nhìn mưa tươi xanh ngược xưa cô thắm về quê xưa cô nghe vẫn không vọng đường ngựa ô điều ly cây trái vườn xum xuê ao mương trong soi bóng giữa tre cô thắm còn mãi mê thương sao thương mấy nhịp cầu tre ô cô vẫn có ao và má đen vải the ô cô vẫn hước còn mãi mê thương sao thương mấy nhịp cầu tre ô cô vẫn có áo và má đem vải the ô cô vẫn thương